Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Zatan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay thì sẽ lên video quay cho anh em gọi là cách build một set thủ anh em ơi. Đấy. Một set thủ gọi là nói chung là anh em hướng đến gọi là thủ 2 phút, thủ gọi là mắc ping luôn đấy. Đấy, để cho anh em gọi là cứ khiến địch công mà không chết anh em ấy thì địch bị xử thua nha anh em nhé. Đấy, khi đi công mà đối thủ sống đến 2 phút ấy thì là coi như là anh em sẽ bị xử thua ấy. Ok chưa? Đấy thì tất nhiên là nó sẽ không phải là một set cố định anh em ạ. Đấy, đầu tiên thì phải nói cho anh em một cái như thế, bởi vì là anh em sẽ gặp những đối thủ khác nhau. Đấy, một set thủ nói chung là cũng cần phải thay đổi gọi là hàng tuần đối với những các đối thủ riêng biệt anh em ạ. Một set thủ thì cũng không thể gọi là thủ mắc ping được tất cả các hệ ở trong một set thủ nha anh em nhé. Đấy, thủ một hệ thì nói chung là bui dễ thôi, mà thủ nhiều hệ thì anh em biết rồi đấy, tài nguyên phải chia ra rất nhiều đấy thì mới thủ được gọi là nhiều hệ, nhưng mà vẫn phải tập trung vào gọi là những cái hệ chính mà anh em muốn thủ nhá anh em nhé. Đấy thì ok, hôm nay thì mình sẽ gọi là giới thiệu gọi là các thể loại thủ luôn nhá anh em nhé. Ok, thì đây hôm nay thì sẽ on một app của bạn ở bên server 444. Một app nói chung là bay sẽ tầm 190m đấy, chiến tầm đấy, nó tầm chung chung để cho anh em dễ tham khảo nhé anh em nhé. Ok nha mày, nói chung là cái mà anh em cần thay đổi nhiều nó chính là về kỹ năng và thiên phú là chính thôi nhá anh em nhé. Đấy, kỹ năng và thiên phú là hai cái mà anh em gọi là cần thay đổi nhiều để thủ nhắm đến những đối thủ mà anh em thật sự muốn thủ. Đấy, chứ không phải là cứ thích thủ kiểu gì thì thủ anh em nhé. Đấy, mỗi tuần thì có những đối thủ khác nhau, còn khi mà anh em đã quá ao được chiến rồi thì anh em gọi là thủ cái hệ kia tuy không mắc ping nhưng mà anh em ao bay ao lực chiến rồi thì không nói nha anh em nhé. Còn đây là một ác tầm trung, đây là những đối thủ hơn ác này thì có rất nhiều luôn anh em ơi. Đấy, để gọi là build ra một set thủ gọi là ổn áp thì nói chung là cũng khá là căng não đây anh em ạ, chứ không đơn giản nhé. Ok, bắt đầu tiên anh em chơi hệ cung hệ kiếm gì đều được nhá anh em nhé. Đấy, cung kiếm pháp sư gì đấy thì cũng đều ok. Đấy, mỗi hệ thì nó có một cái kiểu thủ khác nhau. Ví dụ như hệ kiếm thì nó trâu hơn, nó có một lớp khiên đấy, và kỹ năng của nó là có chút hồi phục sẵn rồi, thế nên là nó phù hợp thủ mấy cái hệ kiểu như thú và lỏ anh em nhé. Còn cung, kỹ năng nghề nghiệp của cung thì anh em biết đấy, nó sẽ khóa gọi là hồi chiêu của kẻ địch, thế nên là khá là phù hợp để thủ gọi là các hệ như là pháp sư, kể cả thủ cung, thủ kiếm khác đấy. Những cái hệ đấy mà tấn công thì bằng kỹ năng là cũng khá là nhiều, nên là hệ cung thủ những cái hệ như thế là ổn áp hơn một chút. Nói chung là đấy, nó chỉ là nhỉnh một chút thôi. Có anh em gọi là hệ hồi phục thì anh em thích chơi hệ nào thì chơi. Còn pháp sư thì kỹ năng của nó chả liên quan gì đến gọi là thủ cả, nhưng có một điều cho pháp sư vàng nha anh em nhé, là kỹ năng của nó hồi chiêu nhanh hơn bình thường anh em ạ. Đây, nghề tiên tri này, kỹ năng của pháp sư thì đầu tiên là cái thời gian duy trì hiệu quả của kỹ năng chủ động nhá. Thời gian duy trì hiệu quả thì là anh em biết đấy, ví dụ như quả dưa của anh em bình thường anh em làm gọi là chậm địch đi tầm 5 giây đấy thì thêm tận 40% nữa cơ. Đấy, đầu tiên là cái duy trì nhá. Đấy, và thêm cái hồi phục năng lượng thì anh em spam kỹ năng được nhiều hơn. Đấy, còn kỹ năng nghề của nó thì không liên quan đến kỹ năng thủ nha anh em nhé. Đấy, chỉ có kỹ năng bị động thôi. Đấy, thế nên là pháp sư cũng thủ được. Đấy, tùy theo anh em thích chơi gì thôi. Còn về bên trong nội thất thì là sẽ gọi là build như nhau được nha anh em nhé. Ok. Đấy, về phần kỹ năng đấy, kỹ năng thì kỹ năng thủ thì có nhiều thể loại thủ, nhưng mà hôm nay mình chỉ nói đến gọi là thủ kiểu thủ 2 phút thôi nha anh em nhé, không kiểu trả ngược đam hay gì cả. Đấy thì ok, thủ đến 2 phút thì tất nhiên là anh em không thể thiếu hai kỹ năng, gọi là hai kỹ năng chính rồi, đó chính là quả gọi là hồi phục này và quả khiên này nha anh em nhé. Đấy, hai kỹ năng này là không thể thiếu rồi này. Đấy, và một cái kỹ năng xét nữa là cũng không thể thiếu nhé anh em nhé. Đấy, ok chưa? Đấy, còn tiếp đến là anh em còn nhắm đến những đối thủ nào chính cơ. Đấy, ví dụ gọi là một tuần mà anh em gặp một ác gọi là nỏ khỏe, mà mấy cái ác cung khác tầm gọi là chung chung ngang ngang anh em. Đấy, thì anh em bắt buộc là phải cầm thêm một cái tước khí. Đấy,
thì để anh em gọi là thủ nhắm vào cái hệ nỏ hơn, ok chưa? Còn ví dụ mà tuần mà anh em gặp các cái hệ khác mà yếu yếu hơn tí thì có thể là không cần dùng tước khí cũng được anh em ạ. Đấy, dùng gọi là trái dưa hoặc là các kỹ năng thủ khác. Đây nhá, các kỹ năng thủ gọi là hướng đến gọi là thủ 2 phút thì nó chỉ đơn giản là có 2 quả dưa này, tước khí này và phân thân. Đấy, đây là những kỹ năng thủ thôi nhá anh em nhá. Đấy, anh em chỉ cần linh hoạt đến 2 quả dưa này, đấy, hoặc là phân thân này, đấy, hoặc là tước khí này. Đấy, nó chỉ có các kỹ năng này thôi, nhưng mà nó sẽ nhắm đến những cái đối thủ mà anh em thấy nó khỏe nhất, xong mà nó kiểu nó PK với anh em nhiều ấy, anh em hiểu chưa? Đấy, chứ cũng không nhất thiết là phải để một bộ nhá. Ok, ví dụ trong trường hợp đầu tiên đi, anh em sẽ gặp một ác nỏ gọi là cực kỳ khỏe đi. Đấy, khỏe hơn anh em gọi là ấy tí thì anh em phải nhắm vào cái ác đấy nhiều hơn đúng không? Đấy, thì tất nhiên là sẽ phải cầm một cái tước khí rồi nhá. Đấy, ok chưa? Đấy, vào một kỹ năng nữa thì anh em có thể thủ được, đó chính là một trong 2 quả dưa này nhá anh em nhá. Đấy, quả dưa gọi là giảm tốc độ đánh hoặc là quả dưa giảm tấn công của kẻ địch đều được. Đấy, mình thì mình sẽ thích dùng quả dưa màu tím này hơn, ok chưa? Bởi vì nó hồi chiêu nhanh hơn quả dưa màu xanh. Đấy, thế thôi. Dưa màu xanh này thì hồi chiêu 15 giây, dưa màu tím này hồi chiêu 12 giây. Đấy nhá anh em nhá. Đây là một bộ kỹ năng gọi là thủ và ưu tiên là thủ hệ nỏ. Đấy, và kỹ năng này thì nó cũng sẽ thủ được các hệ khác thôi anh em nhé. Nó kiểu thủ là nhưng mà nó không mắc ping ấy, anh em hiểu chưa? Đấy, ví dụ như này thì thủ cung thì là sẽ không gọi là tối đa này. Đấy, thì lúc đấy thì sau khi chọn được bộ kỹ năng rồi thì là bắt đầu anh em phải bưu thiên phú, là nó cũng phải chênh lệch về một hệ hơn. Đấy, các hệ khác thì anh em vẫn lâng, nhưng mà cái thiên phú mà gọi nhắm vào hệ chủ yếu ấy mà anh em muốn thủ ấy thì cũng phải gọi là ưu tiên nó lên trước nhá anh em nhá. Đấy, ok chưa? Còn mà cái tuần mà anh em gặp cả hai hệ khác nhau mà đều khỏe, hoặc là 3-4 hệ đều khỏe hơn anh em rồi thì cái đấy là nó là một câu chuyện quá khó rồi anh em nhá. Ok, thì set thủ mà mình muốn hướng đến anh em luôn là set né hồi nhá anh em nhá. Đấy, set né hồi đây để mình chọn cái set né hồi. Đấy, ok chưa? 3 con pet, nói chung là 3 con pet cơ bản để thủ thì đây anh em biết rồi đấy, một con tăng hồi chiêu này, một con giảm sát thương này và một con hồi phục nhá. Đấy, và vào cũ như này thì có con kháng bạo thì anh em cứ cho vào. Đấy, bởi vì anh em vẫn muốn bui một set gọi là thủ nhiều hệ một tí. Đấy, thủ nhiều hệ thì đa số là nhắm đến những cái ác gọi là yếu hơn anh em một tí thôi. Đấy, ok chưa? Để tránh kiểu bị bem trộm anh em ơi. Kiểu đôi khi là anh em thủ kiếm thì bị hệ nỏ họ vào họ cầm báo họ đớp cho gái đấy, thế là xong đúng không? Nhưng anh em mới cần build một cái set thủ. Đấy, ok. Đây là một con pet kháng bạo này cho server cũ này. Có rất nhiều pet thủ được nha anh em nhá. Đây, mấy cái cơ bản như này thì anh em đọc là thấy thôi. Giảm tấn công của kẻ địch cũng là một con pet thủ này. Đấy, giảm tốc độ đánh của kẻ địch cũng là một con pet thủ lọ này. Đấy, anh em thấy chưa? Hai con này là đều thủ lọ nhá. Thủ cung cũng được luôn, giảm tốc độ đánh của cung này, giảm tốc độ đánh của kiếm cũng ok luôn nhá. Đấy, giảm tốc độ đánh của pháp sư thì không ăn thua lắm, nhưng mà giảm tốc độ đánh của hệ đồng hành được luôn nhá. Đấy là một con pet thủ này, ok chưa? Đấy, tiếp đến là có thể thay một số con khác, ví dụ như con rùa này cũng được. Đấy, con rùa này thì dành cho anh em là cảm giác mà thường ấy thì là những anh em ao lực chiến, ao bay thì anh em sẽ dùng con rùa này ổn áp hơn. Đấy, thì nó sẽ tăng một cái khiên khá là trâu ở giữa trận cho anh em. Đấy, ok chưa? Một trận thì nếu mà thủ 2 phút thì anh em có thể bật được 2 lần khiên luôn. Đấy, của con rùa này. Đấy, ok chưa? Nhưng mà ở trong cái trường hợp một ác tầm trung ấy thì cũng không nên dùng lắm anh em ạ. Đấy, ok. Đấy, và một con pet thủ khác đây. Con này thì nó sẽ hướng anh em đến gọi là tăng tốc độ đánh của kẻ địch và giảm các loại sát thương. Đấy, thì có hai cái loại giảm sát thương chính ở đây, nó chính là giảm sát thương liên kích và phản kích là chính. Thì ok, con này thì mình đã nói rồi đấy, nó là một con gọi là không thể thiếu trong cái bộ thủ rìu anh em nhé. Đấy, ví dụ một tuần nào đấy mà anh em gặp một thằng rìu khỏe thì anh em ném con này vào. Đấy, ok chưa? Bất cứ hệ nào nhá, đánh nhau với rìu đều cầm được con này nha bạn. Đấy, bởi vì anh em tăng
10% tốc độ đánh cho hệ dìu ấy thì nó cũng chả gọi là ảnh hưởng gì mấy đâu. Đấy, nhưng mà giảm sát thương của phản kích đi tận 15% cơ. Đấy, ok chưa? Đấy, và có những anh em gọi là ưu tiên chênh sang gọi là thủ cả gọi là những anh em có mô tô này kia. Đấy, nhiều anh em còn đem luôn con ốc sên này vào thủ. Đấy, để gọi là giảm cái tốc độ di chuyển. Giảm tốc độ di chuyển thì sẽ gọi là ảnh hưởng đến cái đồ của họ ấy anh em. Đồ như kiểu mô tô ấy và cánh cúp ấy. Đấy, là những cái đồ mà dùng ảnh hưởng đến tốc độ di chuyển nhá anh em nhé. Đấy, thì cũng gọi là một con pet đấy, gọi là gây hiệu ứng xấu cho kẻ địch thôi. Ok chưa? Mà trong cái trường hợp ví dụ đầu tiên đi, mình nói là muốn thủ một ác nỏ hơn đi. Đấy, thì sẽ là như thế này. Ok chưa? Đấy, tí nữa thì mình sẽ làm cho anh em đến cái gọi là thủ một ác cung nhá anh em nhá. Từ từ trước. Bây giờ là sẽ thủ một ác nỏ. Ở đây không phải là riêng thủ nỏ hay gì mà là ưu tiên cái hệ đấy lên trước nhá anh em nhá. Nghĩa vẫn thủ các hệ khác. Ok chưa? Đấy, nói chung là khá là phức tạp nha. Anh em cứ nghĩ bui một set thủ đơn giản thì không phải nhá. Đấy. Về phần dị vật thì cái đầu tiên thì không quan trọng lắm. Đấy, chơi lé thì anh em cứ cầm thêm bạo kích được cái gì thì được thôi nhá. Đấy, ba cái đầu thì cũng không ảnh hưởng lắm này. Cái ở giữa thì ok, anh em có thể chọn giữa cái giảm sát thương và cái dị vật bào tử mạnh mẽ này, bút cho dị vật khác. Cái này thì nó sẽ kéo dài thời gian tước khí của anh em này, tăng giảm sát thương từ các dị vật này này. Đấy, nó cũng là một loại giảm sát thương nhưng mà nó không nhiều anh em. Đấy. Ok, đấy, còn dị vật này thì anh em có thể dùng bút cho tước khí hoặc là cho dưa. Đấy, tùy nha anh em nhé. Còn trong cái trường hợp mà anh em muốn thủ lọ nhiều hơn thì anh em sẽ dùng tước khí cho mình. Ok chưa? Đấy. Và cái kỹ năng cuối này thì anh em không dùng cái kiếm hay là không dùng long cái gì nhỉ? Cái kỹ năng gì quên luôn rồi ấy. Không dùng kỹ năng song thanh rồng gầm này thì không cần ấy nhá. Cứ cầm một cái cơ bản như thế này thôi. Ok. Đấy, nói chung là dị vật thì đơn giản, thay theo kỹ năng của anh em thôi. Đấy. Con pet thủ ấy thì anh em mà lên gặp một ác nỏ hoặc ác dìu khỏe thì anh em lên có cái dòng kháng bạo nhá. Đấy. Nhưng mà đợt ác này thì hiện tại là đang không có rồi, đang có dòng hồi phục thôi. Đây là một pet gọi là chênh về công nhiều hơn. Đấy, ok chưa? Tiếp đến này, về phần phụ ma. Đấy, phụ ma thì anh em ưu tiên thủ hệ nào thì anh em bắt buộc là phải đổi gọi là để thủ hệ đấy rồi. Đấy, ví dụ như tuần nào đấy anh em gặp một thằng pháp sư khỏe mà các hệ khác yếu thì anh em phải cho cái viên kỹ năng giảm sát thương vào đây. Còn ví dụ anh em gặp nỏ khỏe thì phải đeo kháng bạo vào. Đấy, cái này là cơ bản thôi nhá. Đấy, gặp ví dụ một ác nỏ khỏe đấy thì có giảm sát thương liên kích thì đeo vào. Đây có một viên giảm sát thương liên kích. Ok, và ít nhất là cũng phải đủ bộ 4 kháng bạo nhé anh em nhé. Đấy, bộ 4 kháng bạo là được. Ok chưa? Tiếp đến về phần thiên phú này. Đấy, cái này thì mới gọi là thật sự là anh em cần phải để ý đến nhá. Để xem ác này nó bao nhiêu đồng rồi. 106k. 106k thì khá là ok rồi. Đấy, ok. Để thủ một ác gọi là nỏ mạnh nhất trong những cái đối thủ mà anh em gặp ấy thì anh em sẽ nâng phải có 2 nhánh bỏ qua liên kích nhé anh em nhé. Đấy, thứ nhất là bên trái này và bên này. Đấy, bỏ qua liên kích. Ok chưa? Đây, thì mình đang hướng đến gọi là thủ 2 phút. Mà mặc dù đánh nhau với nỏ anh em có lâng xét thủ ấy thì thường thì nỏ là cũng ngỏm trước 2 phút thôi anh em ơi. Đấy, còn lọ mà trâu bắn đến 2 phút thì chắc là anh em cũng xanh cỏ nhá. Đấy, đây là nọ quá ao bay rồi. Đấy, còn nọ bình thường là khả năng là nọ không có hồi phục mấy ấy, thì sẽ chết trước 2 phút là chuyện quá đơn giản anh em ơi. Đấy, hai cái bỏ qua liên kích 40% này, kháng bạo này. Đấy, ok chưa? Đã mất 2 nhánh rồi nhá. Đấy, đây ở bên trên này lấy hồi phục này. Ok. Đấy, ở bên phép thuật này thì anh em ví dụ như là không cần thủ hệ, không cần thủ gọi là kiếm dìu ấy thì anh em cũng không cần nâng bỏ qua phản quá cao. Ví dụ gặp cái hệ kiếm hoặc dìu thấp quá thì cũng không cần nhất thiết phải nâng bỏ qua phản cao quá làm gì nhá anh em nhá. Đấy, tuần này thì ví dụ đi mình sẽ gọi là thủ một ác nỏ siêu mạnh gì đấy đi. Đấy, ok,
sẽ ưu tiên thủ lọ nhé. Đấy. Ok, và bên này thì đã hết 3 nhánh rồi thì mình sẽ chọn một cái nhánh đánh bay này. Đấy, và lâng xuống đây. Ok chưa nha? Đấy là 4 nhánh nha anh em nhé. Đấy, 4 nhánh. Và lúc này thì anh em chỉ cần nâng giảm sát thương lên kích lên các kiểu thôi là được. Đấy. Ok. Đây. Đấy. Đây là một set gọi là cơ bản để ưu tiên thủ lọ trước anh em ạ. Đấy. Ok chưa? Đấy, cũng chỉ hết tầm bao nhiêu cao đấy, tầm 50k lông rồi. Đấy, là ưu tiên thủ lọ trước nha anh nhá. Đấy. Như thế này thì anh em thủ lọ là khá là ngon rồi. Đấy. Thủ là khá là trâu. Hồi phục nói chung là căng tay luôn. Những hệ khác thì muốn công anh em là cũng hơi mệt đấy. Bởi vì là anh em cũng đẩy cái lượng hồi phục của anh em lên khá là cao nhé. Hồi phục 10.36 rồi này. Thì lúc này thì hệ gọi là cung kiếm đánh anh em mà mấy cái ác yếu hơn ấy thì họ khó công được qua cái lượng thủ ấy lắm. Đấy. Ví dụ trong trường hợp này là anh em này đang thủ lọ mà có thêm một ác đồng hành nào đấy khỏe ấy, đánh anh em vào. Đấy thì nhân tiện anh em đã có 40% bỏ qua liên kích và kháng bạo rồi thì anh em chỉ cần nâng thêm giảm sát thương đồng hành thôi nhá. Đấy. Ok chưa? Nó phải đánh theo cái đối thủ tuần đấy của anh em. Đấy. Ví dụ tuần này anh em lại không gặp một ác dìu nào thì tất nhiên là không cần nâng bỏ qua phản và giảm phản làm cái gì, đúng không? Đấy. Gặp nỏ và thú. Ok chưa? Đấy. Đấy. Và còn tiếp đến là nâng kỹ năng giảm sát thương. Đấy. Ví dụ gặp mấy ác pháp sư yếu hơn một tí thì nâng kỹ năng giảm sát thương tầm 40% là họ cũng khó công được rồi. Đấy. Ok. Đấy, nâng mấy cái giảm sát thương này thì nó cũng rẻ thôi này. Đấy. Ok chưa? Đúng rồi, như lúc này ví dụ anh em vừa thủ lọ mẹ nói ra một thằng cung nào đấy nó khỏe thì lúc này anh em nâng thêm lé lên nhá. Đấy, tự nhiên lại chui ra ác cung khỏe thì anh em nâng thêm lé lên, mắc lé lên. Đấy, ok chưa? Những cái nhánh này thì nó đều cộng được vào lé hết này. Ok. Đấy. Thế là lúc này thì coi như là anh em vừa một cái set này anh em vừa thủ lọ, ưu tiên thủ lọ là chính này. Đấy. Và thủ được cả đồng hành một chút này. Đấy, bởi vì cũng đã bỏ qua liên kích 40% và có full giảm sát thương đồng hành ở trên này. Đấy. Chỉ mỗi điều là trong phụ ma thì anh em vẫn đang đeo phụ ma thủ lọ thôi nhá. Đấy. Ok chưa? Đấy, thủ pháp sư cũng một chút bởi vì phụ ma anh em đang đeo kháng bạo. Đấy, anh em phải hiểu những cái như thế nhá. Chứ không có một cái set nào mà nó thủ tất cả các hệ luôn anh em ạ. Đấy. Cái gì nhỉ? Còn lông thì anh em bắt đầu nâng lên các chỉ số thôi nhá anh em nhá. Nâng lên các chỉ số là được. Đấy. Ok, thì mình sẽ nâng lên đây đi. Ôi chết rồi, bấm nhầm lên 40 rồi. Không sao nhỉ ạ. Lên chắc tầm 30 35 thôi. Ok, đấy, coi như là xong nhá. Đấy. Đây, một set đây. Vậy thì sau khi gọi là nâng thì anh em sẽ có những gì? Đấy, bỏ qua liên kích 69%. Đấy, đây là bỏ qua phản thì nó đến một số nguồn khác thì nó cao hơn. Chứ ở trong thiên phú thì của anh em là chỉ có 10% bỏ qua phản thôi này. Đấy. Lé 185%, chưa gọi là cao nhất bởi vì đây không phải là một set ưu tiên thủ cung nên là mé này chưa cao nhá anh em nhá. Đấy. Ok, máu là 3000 B. Đấy, tấn công là 6 tỷ 7. Đấy. Phần thức tỉnh thì đây anh em nâng max HP là được. Đấy. Hoặc thì anh em có thể gọi là ưu tiên thủ lọ hơn thì anh em có thể nâng lên tầm 80 này. Đấy, đối với cái lượng cuộn như ác này, đấy thì có thể nâng lên được tầm đấy. Còn anh em ít hơn thì nâng lên 40 50 nhá anh em nhá. Đấy, như này. Ok chưa? Kháng bạo cũng khá là quan trọng nhá. Đây, kháng bạo 4k1. Đấy. 4k1 bởi vì là không có con pet anh em nhé. Con pet thì nó sẽ lên rất nhiều đấy, lên tầm cao luôn đấy chứ. Ok, thì bây giờ là sẽ sang một bộ tướng tinh cho anh em hướng đến thủ 2 phút nhé anh em nhé. Thủ gọi là trâu bò nhất là chỉ muốn gọi là làm bia đỡ đạn cho người ta đánh rồi ấy. Thì nói chung là đây, đi chọn một cái set khác này đi. Đấy, con đầu tiên này thì anh em cứ chọn một trong những cái con khiên gì đấy của anh em là được. Đấy, con này cũng được nhá. Con này thì hai dòng của nó đều liên quan đến khiên và
tấn công này kia thì phải. Đấy, con nào nhiều khiên hơn thì anh em dùng nhá. Ví dụ con này tăng 11%, con này cũng thế. Ok. Đấy. Và hai con bên phải này thì hướng đến gọi là thủ châu bò ấy. Thì anh em có hai con. Đấy, đầu tiên là cái con hồi phục HP đã mất này. Con thứ hai là con tăng lé này nhá. Đấy. Còn hai con những con hiệu ứng khiên còn lại thì nó không liên quan gì đến thủ mấy anh em ạ. Đấy. Còn nếu anh em cho con này lên đầu ấy thì nó cũng chỉ là một cái con khiên bút đấy thôi. Bút một cái khiên kháng hiệu ứng khống chế thôi. Đấy. Nhưng mà anh em thủ thì bị khống chế thì cũng không ảnh hưởng gì mấy nhá. Ok chưa? Nó cũng nhiều khi là nó cũng lệch thời gian nên là nó cũng chả khống chế được mấy đâu nha mấy. Đấy. Ok. Như thế này thì là hướng đến gọi là thủ gọi là hồi máu rất là nhiều. Đấy. Mình xem nào, thông thần đấy thì ác này như là nâng một set vừa bỏ qua liên vừa bỏ qua phản rồi. Đấy. Ok, nói chung là cũng khá là được. Đấy, đỡ phải đổi qua đổi lại nhiều. Bỏ qua phản 25 này, bỏ qua liên 27 này. Ok chưa? Đấy, hồi phục 0.05 này. Đồ chơi. Đấy, trong cái trường hợp mà như thế này thì đồ chơi anh em mà có ít đồ chơi ấy, thì dùng mấy con xe gọi là có giảm sát thương và khiên là được nha anh em nhé. Đấy, có giảm sát thương và khiên là được. Đấy. Ví dụ trong trường hợp này thì đây dùng con chim ấy, con chim này có cái khiên. Đấy. Ok, trong trường hợp gọi là thủ lỏ ưu tiên thủ lỏ này thì một cái vòng ma thời không là khá là ngon nhá anh em nhé. Đấy. Cánh thủ, cánh thủ đây, số cánh thủ free đây, băng xương phượng vũ này, quạt này, kể cả U Linh thì cũng thủ được nhá. U Linh thì giảm tốc độ đánh các kiểu của địch này. Đấy. Cánh phong ma thần công này thủ cũng ngon luôn nhá. Đấy, ok chưa? Thì trong trường hợp này mình sẽ chọn một cái cánh gọi là phong ma thần công này đi. Đấy, để thủ không chỉ riêng thủ lỏ. Đấy, ok chưa? Thủ linh. Đấy, thủ linh thủ thì tất nhiên là một con thần linh thủy triều nhé anh em nhé. Đấy. Ok, đây check lại bay của set này thì là sẽ có là giảm sát thương liên kích 86% này. Kỹ năng giảm sát thương 53%, đấy, đồng hành giảm sát thương 45%. Đấy. Đấy anh em hiểu chưa? Không thể nào tập trung mà thủ các hệ cùng lúc được. Trừ khi là anh em nâng một bộ phụ ma giảm sát thương hệ khác. Đấy, cực kỳ cao. Đấy. Thì nó mới lên được nhiều nha anh em nhé. Đấy. Ok, bây giờ thì mình sẽ xem mà trong server này có một vài diễn viên để xem là có đeo set không để mình test thử nha anh em nhé. Đấy. Đây, hình như là đây sẽ là một ác lỏ nhá. Đấy. Sẽ so tài đây. Từ từ ác. Khiếp. Đến chịu rồi, hết cả tăng tốc rồi. Ôi giời ơi. Thằng này chôn rồi. Thôi ok, mình sẽ gọi là có gì mình sẽ tăng tốc ở trong lúc edit video sau nhé anh em nhé. Ok, thì đây coi như là một ác lỏ gọi là tầm gọi là yếu hơn một chút anh em ạ. Đấy, coi như là bắn là không mất máu ấy. Bây giờ thì cũng trong server này thì cũng không có ác lỏ nào căng hơn. Đấy. Thế nên là vào danh thì cũng không phải ác nào thì cũng cầm chuẩn set đánh tanh để cho mình bem ấy. Thế là thôi nhá anh em nhá. Đấy. Coi như đây là một set thủ lỏ khá là ổn rồi đúng không nhá. Đấy, một ác gọi là đang cầm đồ thủ lỏ như kia, bắn thì cũng gọi là gần như không mất máu. Thì bây giờ cầm set này để mình test thêm các hệ khác nữa nhá. Đâu nhỉ? Một ác gọi là dìu gì ấy đâu. Đây, một ác dìu 14 tỷ đam nhá. Đấy, vẫn là chung một set thôi để xem là họ công như thế nào. Đây, có thần khí mới luôn nhá anh em nhá. Đấy. Set này thì anh em thấy đấy, không có đam từ đâu để trả ngược cả, chỉ có từ ong thôi. Đấy. Ở bên đối thủ kia là có ấy nhá.
một ác dìu có thần khí kiếm khá là đẹp đấy, khá là ngon. Nói chung là không trả ngược đam thì chắc là ác dìu bên kia là cũng không thể chết được anh em ơi. Bắn một phát là trông là cũng đái ra quần rồi đấy. Đây là chưa có bỏ qua phản quá cao. Đây là một trong những lý do mà anh em gọi là thủ lên gọi là thêm một chút đam vào nhé anh em nhé. Đấy. Thì mấy cái ác mà kiểu công kiểu hồi phục như này thì anh em có thể giết được họ trước khi họ hồi phục cơ anh em ơi. Chứ còn thủ 2 phút thì nó sẽ là đôi khi sẽ gặp cái trường hợp đấy. Những cái thần khí kia thì nó quá là deep rồi và đang không là thủ dìu nha anh em nhé. Đấy nên là sẽ bị bắn chết. Đấy là một cái gọi là đấy. Và đấy là ví dụ trong cái trường hợp mà coi như ác dìu đấy khỏe nhất đi thì anh em cần làm gì? Thì anh em đơn giản thôi. Anh em gọi là ưu tiên thủ ác dìu đấy hơn đúng không? Ok nhá. Anh em chỉ cần vào đổi phụ ma này. Đổi phụ ma sang thủ dìu. Đấy. Anh em ví dụ đánh ác nỏ ác dìu ấy thấy ác nỏ yếu quá, ác dìu thì lại khỏe quá. Đấy thì ok. Đấy, kể cả trái dưa tím này thì nó cũng không ảnh hưởng đến thủ dìu này. Đấy. Lúc này thì anh em thấy là anh em đang thiếu ấy không? Thiếu bỏ qua phản đúng không? Đấy. Thì ok. Có thể anh em sẽ bỏ cái nhánh bên này. Anh em nâng 2 cái bỏ qua phản nhé. Ok đây. Đấy. Thì anh em nâng 2 nhánh này thì sẽ có bỏ qua phản thêm này. Đấy. Và có giảm sát thương phản kích thêm đúng không? Đấy. Như vừa nãy anh em thấy là nếu mà không gặp dìu thì mình sẽ không nâng giảm sát thương phản kích vào đây đúng không? Ok. Đấy, nói chung là cũng tạm thời coi như là gặp một ác kia thì cũng không cần phải mắc giảm phản lắm anh em ạ. Đấy. Ví dụ trong trường hợp này đấy, thì anh em muốn gọi là vừa thủ cả nỏ cả dìu thì anh em vẫn nên giữ lại cái tước khí này nhá. Đấy, thêm một cái kỹ năng này vào. Đấy thì ok. Bây giờ anh em chỉ cần đánh lại với ác dìu đấy thôi. Đấy nhá. Nhưng mà vẫn gọi là đủ khả năng đánh nhau với ác nỏ kia nhá anh em nhá. Đấy. Ok chưa anh em? Đấy, coi như là anh em gọi là đã thủ được ác dìu này. Đấy. Thì lúc này thì anh em đây thử đánh lại với ác nỏ kia xem còn đánh được không nhá. Đấy. Nói chung là phải chia ra để gọi là cân bằng giữa gọi là thủ nhiều hệ. Đấy, thế nên là rất là gọi là váng đầu ở cái chỗ đấy anh em ạ. Đấy. Ok chưa? Đấy nhá, thôi thì trận này mình sẽ bỏ qua đi. Thắng thì coi như là thủ thắng rồi nhá. Đây, nói chung là thắng nhá. Đấy. Ok, đây thì đấy, vẫn cái set đấy anh em vừa thủ được 2 hệ gọi là cân cân rồi đúng không? Đấy, thì bây giờ là đến hệ cung nữa nhá. Đấy, để xem là có thủ được hệ cung không này. Đấy. Nói chung là anh em phải xem đối thủ của anh em để anh em cân bằng xem cái hệ nào gọi là khỏe nhất để anh em công nhá. Công và thủ, ok chưa? Ok, đây, thì đến đây thì là còn 5% máu thì cứ coi như là chết đi. Đấy.
Thì coi như là sau khi anh em gọi là đấy test 3 đối thủ mà gọi là hay đánh nhau với anh em đấy, nỏ, rìu và cung nhá, đấy thì là anh em thấy là đang bị ác cung bem nhiều hơn. Đấy, ác nỏ thì có vẻ như hơi yếu, còn ác rìu thì bem cũng khá là khỏe. Đấy, nói chung là anh làm anh em gần chết và trong cái ngưỡng máu tử, thì lúc này thì anh em đã biết là đối thủ anh em mà nên nhắm vào để thủ nó là gì ấy, gì là một ác cung, đúng không? Đấy, thì đây cũng là cái gọi là set mà nhiều anh em quan tâm nhất, đó chính là thủ cung, bởi vì meta hiện tại là cung nhá anh em nhá. Đấy, thì mình sẽ gọi là chỉnh lại để cho anh em xem là một set thủ cung nói chung là ổn áp nhất thì sẽ là như thế nào. Ok, đây thì một trong những con pet mà thủ cung một trong những kỹ năng thủ cung ổn áp nhất đó chính là con phân thân này nhé anh em nhé. Đấy, phân thân thì là một trong những con thủ cung cực kỳ ngon. Đấy, ok, anh em chỉ cần biết là cực kỳ ngon là được. Đấy, đấy và vẫn giữ lại tước khí. Đấy, để vẫn thủ lỏ nhá anh em nhé. Đấy, ok, và bên pet này để xem là có nên cần thay gì không. Đấy, anh em có thể thấy là đang bị ác rìu kia bắn cũng khá là đau, đúng không? Bắn cũng khá là đau, thì anh em có thể thêm luôn con này vào. Đấy, ok, thêm luôn con này vào nhá. Đấy, vẫn phải giữ con kháng bạo thôi, vẫn đang thủ rìu. Ok, đấy, bên này thì anh em chỉnh lại theo kỹ năng của anh em thôi. Đấy, bây giờ này, bên trong thiên phú đấy, sẽ phải nâng lại nha anh em nhé. Đấy, như anh em đã thấy thì nỏ hơi đuối, thế nên là anh em sẽ không cần phải ưu tiên nâng bỏ qua liên kích nữa. Thì lúc này anh em sẽ gọi là không cần phải nâng lên đấy quá nhiều. Ở đây chọn cái nhánh dưới này nhé anh em nhé. Đấy, không cần phải nâng hai nhánh ở bên này nữa, anh em nâng thẳng lên đây. Đấy, thì anh em không cần phải nâng bỏ qua liên kích nhá, ở bên phải này nhá anh em nhé. Đấy, ok chưa? Đấy, ở bên này thì anh em đang thấy là ác rìu đang đấm anh em hơi đau, bởi vì là nó có cái combo thần khí hút máu kia khá là khó chịu. Đấy, thì anh em nâng bỏ qua phải mắc. Đấy, ok chưa? Đấy, bên này thì cũng thế. Đấy, nâng vào đánh bay và xuống này nâng lé. Đấy, thì là đang ưu tiên thủ cung chứ mà. Đấy, ok chưa? Thì đang ưu tiên thủ cung. Đấy, còn nếu mà anh em chỉ thủ mỗi cung thôi thì anh em bỏ cái nhánh bên trái này nhá. Mình đang nói trong trường hợp anh em thủ mỗi cung thôi, bỏ cái nhánh bên trái này. Đấy, lâng sang bên này lấy nhánh bên trên này và xuống đây là lấy né, thì anh em sẽ được thêm 20% né nữa. Ok chưa? Đấy, trong trường hợp này là vẫn phải thủ ác rìu kia, bởi vì ác rìu kia đang đấm anh em khá là đau. Đấy, ok, thì bây giờ thì sẽ gọi là cộng các điểm lên là được thôi nhá. Đấy, đã cộng full nhánh rồi này, cộng các điểm lên là xong thôi. Đấy, ok, mình đã nâng các điểm còn lại lên. Đấy, thì anh em có thể thấy là đang bỏ qua phản 40%. Đấy, không còn bỏ qua liên kích nữa. Đấy, ở đây chỉ có 10% bỏ qua liên thôi. Đấy, ok chưa? Đấy, và các điểm lé là cũng đang lên khá là cao. Đấy, ok. Thì lúc này thì anh em sẽ đi tìm lại các đối thủ của anh em. Đấy, giơ mặt ra cho họ đấm để xem như thế nào nhé anh em nhé. Đấy, ok. Đây, check lại bay cho anh em một tí này. Vẫn 4k1 kháng bạo này. 2800B. Đấy, và bao nhiêu nhỉ? Giảm phản 79%. Đấy, kháng bạo 4k1. Ok chưa? Lé 185%, bởi vì league này là chơi cung phản kích hồi phục anh em ạ. Phụ ma không có dòng nào lé. Đấy, trong phụ ma không có lé luôn anh em ơi, không có một dòng nào lé. Mình thử xem nào. Nếu bình thường ấy thì mình sẽ bui được thêm tầm ít nhất là cũng phải tầm 20% lé ở trong này. Đấy anh em ạ. Đây, không có phụ ma viên nào lé mà bộ kháng bạo cả. Đây là con đồng hành thôi nhưng không nhiều. Đấy, ok chưa? Thế nên là nó gọi là chưa thật sự mắc binh. Đấy, còn anh em nào muốn chơi ấy thì cũng nên làm một phụ ma, ít nhất là nó cũng phải có chút né né nha anh em nhé. Đấy, đây, bỏ qua phản kích đã lên là 67%, còn bỏ qua liên này quay lại 39%. Đấy, giờ tiếp tục. Đấy, đối thủ ban nãy đâu? Đầu tiên là ác nọi nhá. Đấy, đây,
vẫn thắng. Ok, giờ đến ác diều nhá. Đấy, trong cái trường hợp mà gặp diều có cái thần khí này thì thật sự anh em là anh em cầm full kỹ năng thủ ấy là không phải là một trường hợp sáng suốt nhá anh em nhá, nhưng mà gọi là bọn anh em còn phải thủ cả cung nữa cơ. Đấy, thủ cả cung nữa nên là nó cũng hơi váng đầu ở cái chỗ đấy. Còn đây để xem là một set gọi là như thế này, bởi vì anh em không cầm kỹ năng đam ấy thì là đánh mấy cái ác này thì cứ 12 giây không giết được. Đấy, 12 giây không giết được thì bắn cái thần khí kia gọi là siêu đau luôn anh em ạ, siêu đau luôn nhá. Đấy. Ok, đấy thì coi như là vẫn thủ được ác diều này nhá. Đấy, bây giờ cho anh em xem lại đánh nhau với ác cung này. Đấy. Ok nha. Đấy, kết quả thì là nó vẫn thế, bởi vì ác kia là công cũng khá là đau. Đấy thì anh em có thể gọi là lúc này anh em cảm giác là vẫn chưa được ưng lắm đúng không? Thì anh em sẽ gọi là test xem đồ chơi khác nhé anh em nhé. Đấy, nãy giờ thì mình vẫn để một bộ gọi là đồ chơi cơ bản thôi. Đấy, thủ các kiểu này thôi. Đấy, bây giờ ví dụ như ác này có một cái thần khí cái cân này, thủ cung kiếm mà cũng khá là ngon nhé anh em nhé. Đấy, cái cân này thủ cung kiếm thì gọi là siêu ổn luôn này. Đấy thì ok, bây giờ mình sẽ dùng cái cân này. Đấy, để xem nước lại xem có cái cánh nào ổn áp hơn không. Đây, sẽ dùng cái băng xương phượng vũ này nhá anh em nhé. Đấy, ok, bây giờ mình sẽ đánh lại với ác cung này. Ok, đấy, anh em có thể thấy là thay cái thần khí này vào thì thủ cung là thoải mái hơn rất nhiều. Đấy, máu còn ít khi về cái ngưỡng máu tử mà nên được tầm 20-30% máu. Đấy. Nhưng mà sau khi thay này anh em cũng phải xem hai cái hệ kia, diều và nỏ ấy, mình còn đánh được không? Đấy. Thì đây, test lại luôn. Đấy, xem là còn đánh được không. Đấy. Vẫn còn đánh được thì ok. Nếu mà thay vào tự nhiên lại bị hệ nỏ hoặc hệ diều giết thì nó là không là hợp lý nữa rồi anh em nhé. Đấy, nó phải phù hợp với những đối thủ mà anh em hướng đến. Đấy, thay thần khí này vào thua luôn nỏ anh em nhé. Đấy, thua luôn nỏ. Ok, để xem diều mà.
Ok, đấy, thì anh em thấy là cái thần khí này thì thủ dìu cũng khá là ngon bởi vì nó giảm tấn công của dìu nhá. Đấy, thì là ác dìu kia bắn thì cũng không còn đau mấy, máu của anh em hết trận thì vẫn full. Đấy, cái vấn đề của anh em ở đây là hiện tại là đang thua, nhưng mà nãy mình skip nhanh quá, mình cũng chưa biết là thua kiểu không hết, không chết hay là bị bắn chết anh em ơi, kiểu hết giờ ấy. Nãy mình chưa xem trận này anh em ạ. Đấy, đây để xem ác lọ này bắn khả năng là bị bắn chết rồi anh em ơi. Ok anh em nhé, bị bắn chết. Đấy, nói chung là sau khi thay cái thần khí cân này vào thì thủ lọ là hơi khó. Đấy anh em ạ, nói chung là tầm này thì đấy, thế nên là bình thường ấy mình hay chơi xét thủ là không hướng đến thủ 2 phút mấy anh em ơi, là kiểu lửa thủ lửa đam anh em ạ. Đấy, thì những ác lỏ này sẽ không thể gọi là làm gì. Đấy, không thể gọi là làm gì được mình, thì trong trường hợp này thì anh em nên thêm một chút đam vào nhá anh em nhá. Đấy, thêm một chút đam vào thì anh em có thể thay cái cánh U Linh vào, vừa đam vừa thủ này. Đấy, kỹ năng thì anh em thay cái kiếm này vào. Đấy, ok chưa, thì gọi là anh em sẽ dứt điểm được sớm. Đấy, thì đỡ gọi là bị sau 1 phút đấy thì cái nhánh thiên phú đầu tiên nó bắn đau kinh khủng anh em ạ, thế nên là cần thêm đam ấy. Đấy, thay lại cái dị vật cho kiếm vào đây nhá. Đấy, bây giờ thì đánh lại này. Đấy, anh em đang gọi là đang thấy là cái cân kia thủ cung và thủ dìu rất là ngon. Đấy, nhưng mà sang đánh nhau với lỏ thì lại đang bị đuối hơn bình thường một chút. Đấy, thì anh em lại phải tối ưu lại tiếp. Đấy, để gọi chung là vừa thủ nọ này, vừa thủ cung này, vừa thủ dìu này. Đấy, đấy, ok chưa. Đấy, anh em chỉ cần gọi là thay một cái kỹ năng đam vào thì là coi như là dứt điểm được ác lọ này sớm, bởi vì ác lọ sau 1 phút là bắn là cũng gọi là nhấc hết đấy luôn. Đấy, bây giờ thì anh em có thể test lại được với hai ác kia nhá. Đây, một ác dìu. Đấy, ăn được ác lọ này thì khả năng là ác dìu này thì giết thì cũng nhanh thôi anh em ơi. Đây, chiến thắng luôn nha anh em nhá. Đấy, đây là cái lý do tại sao mình vẫn hay thích là thủ nhưng mà vẫn có một cái kỹ năng đam. Đấy, nó chính là cái kỹ năng cây kiếm này. Đấy, nó sẽ bổ sung cái lượng đam cho anh em. Đấy, và cây kiếm này trong cái nội tại dị vật thì nó có thêm hồi phục nữa. Ok, thì bây giờ sẽ test lại với ác cung. Đấy, thì khi anh em đã bỏ phân thân ra rồi thì thủ cung thì sẽ khó rất nhiều nha anh em nhé. Đấy, phân thân là một trong những kỹ năng thủ cung gọi là khá là cần thiết, nên anh em bỏ ra thì khả năng là máu của anh em sẽ tụt hơn rất nhanh luôn. Ok, đấy, anh em thấy sau khi thay cái con phân thân ra thì có thể thấy thủ cung đuối hơn rất nhiều. Đấy, và tại sao nó lại gọi là gần chết trong cái ngưỡng máu đấy anh em ạ? Bởi vì nhá, khi anh em cầm cái kiếm này này, anh em có thể thấy là đối thủ có những lúc đối thủ máu nó xuống thấp hơn cả anh em. Đấy, xuống thấp hơn cả anh em thì đồng nghĩa là cái cây thần khí này nó sẽ không kích hoạt cái hiệu ứng gọi là đớp máu của đối thủ để hồi máu, anh em hiểu chưa? Thế nên là nó cũng không giúp anh em hồi phục được nhiều. Đấy,
vậy nên là anh em muốn cân bằng một set thủ nói chung là khá là váng đầu đấy. Nếu anh em càng nhiều đối thủ khó đánh thì anh em gọi là càng khoai nha anh em nhé. Đấy, đây là trong trường hợp mà những cái đối thủ gọi chung là cân cân với ác này đi đấy, thì anh em thấy là để cân bằng thủ được cùng một lúc 3 ác thì là siêu khó luôn nhá anh em nhé. Đấy, ok nha mày. Đấy thì coi như là một video thì mình hướng dẫn anh em gọi là cách gọi là tự build cho mình một set thủ phù hợp nha anh em nhé. Đấy, thế nên là cái việc anh em chỉnh sửa gọi là set thủ hàng tuần nó là cơ bản thôi, bởi vì mỗi tuần thì anh em có thể gặp những cái đối thủ khác nhau. Đấy, anh em cũng nên linh hoạt xem mà đối thủ của mình chơi gì, có thật sự khỏe không và có thật sự là cần thủ không. Đấy, có những đối thủ kể cả ngang được nhưng mà họ bui công yếu thì nhiều khi anh em không cần phải tập trung vào thủ họ lắm, anh em chia tài nguyên sang cái khác để anh em thủ họ thì thủ hệ khác cho khỏe hơn, ok chưa. Đấy, chứ không có một set thủ nào gọi là kiện toàn cả anh em ạ. Để như gọi là chỉ có như PP thôi đấy, ao bay mức đấy thôi anh em ơi, chứ còn bình thường ấy. Còn mình thì mình vẫn thích chơi cái set thủ kiểu trả ngược đam hơn đấy, nhưng mà nó sẽ có build nó khác hơn một chút anh em ạ. Đấy, như trong set thủ hiện tại thì đa số là cái lượng đam thì nó chỉ đến từ cây kiếm và con ong, thế nên là nó cũng không dứt điểm được cái ác, ví dụ như ác cung kia đấy. Anh em thấy họ bắn gần chết ác này thì họ cũng tự chết rồi, mà đây là một cái set thủ nói chung là từ đầu đến cuối nhá anh em nhé. Đấy, mà cũng gần chết, thế nên là bình thường nên là mình sẽ gọi là hay build một set thủ nhưng mà cái lượng đam nó cũng khá là to đấy, để gọi là dứt điểm được luôn đối phương từ sớm luôn đấy, cho họ khỏi phải công mình nữa đấy, anh em hiểu chưa. Thế nên là ok. Có những anh em hỏi set thủ gọi là châu bò 2 phút thì đây đấy, cũng tùy theo đối thủ nhá anh em nhá. Đấy, có những đối thủ đồ đẹp đồ ngon hơn thì anh em chết nó là chuyện cơ bản thôi. Đấy, ok. Anh em nào xem đây nhớ để lại cho mình một like một subscribe nhé. Cảm ơn anh em đã xem.